Ok, xin chào mọi người quay trở lại với kênh LMC Channel của mình. Thì tiếp tục series hướng dẫn sử dụng máy CMM. Thì trước đó mình đã giới thiệu qua cho mọi người một cách đo là pattern, nó sẽ giúp mình đo nhanh hơn và hiệu quả hơn ha. Nhưng mà mọi người có thể thấy một chút là đây là chương trình của mình sau khi đo xong thì nó tạo ra đầy đủ tất cả các feature, các điểm mà mình muốn luôn. Thì nó rất là nhiều này, rất là dài ha. Thì trong một số trường hợp nào đó nó không phù hợp trong quá trình đo của mình. Bởi vì vậy hôm nay mình sẽ chỉ cho mọi người một cách nữa, đó là sẽ đo với chức năng loop ha, chức năng bột lặp. Thì khi đó nó vẫn giúp mình đo nhanh hơn, hiệu quả hơn, nhưng mà chương trình mình sẽ tối ưu hơn ha. Đây mọi người có thể thấy mình vừa tạo một chương trình khác, và chương trình này nó sẽ đo y hệt như những cái điểm mà mình vừa đo ở chương trình sử dụng lệnh pattern ha. Nhưng mà mọi người thấy này, nó rất là ngắn ha, rất là ngắn, và kết quả khi mà nó cho mình thì cũng rất là đầy đủ, mọi người có thể thấy ha, rất là đầy đủ. Ok, thì mình bắt đầu luôn nha. Trước tiên mình sẽ xóa đi hết để làm lại này. Mình vẫn sẽ giữ lại trục tọa độ và khai báo độ an toàn khi đo ở trục Z ha. Ok, sau đó tương tự mình sẽ vẽ một hình tròn để làm tâm cho lệnh đó. Hình tròn, Ctrl Alt cộng A để set vòng tròn nó làm cái trục ảo để cho nó có thể quay 45 độ. Ok, sau đó mình sẽ bấm vào đo một hình tròn này, bấm F9 vào đây để mình chỉnh một số thông số của nó ha. Bây giờ mình muốn lấy đây, mình zoom gần vào cho mọi người có thể thấy. Bây giờ mình chỉ muốn lấy 4 điểm hit thôi, và depth, độ sâu này thì mình cho nó lên cao một xíu để đo phía trên, tại vì cái kim mình đang dùng rất là nhỏ, nếu mình để cứ sâu quá thì nó sẽ bị va chạm, báo lỗi. Sample hit này thì mình không muốn lấy ha, mình cho là không. Đấy, mọi người có thể thấy là nó sẽ bị mất. Mọi người thấy không, nó sẽ mất đi 3 điểm sample hit. Rồi ở phần boss này, tức là sau khi là cả hai luôn, là trước khi đo và sau khi đo nó sẽ ra một khoảng cách là 10. Thì ở đây mình muốn lấy lệnh after, là có nghĩa là đo xong nó sẽ đi lùi lên, mình cho là 60 đi. Tại sao mình lấy cái này? Tại vì khi mà bỏ trong lệnh loop á, nó sẽ không có chạy được cái lệnh tự lùi ra 60 để đo vị trí con hàng mới, đo một cái điểm mới. Đó lý do vì sao mà mình phải set nó là 60, để sau khi đo xong nó tự lùi lên và qua điểm mới luôn. Ok, sau đó mình sẽ bấm vào lệnh loop, mình bấm chuột trái ở đằng trước lệnh, hai lệnh này ha, lệnh di chuyển lên cao này và lệnh hình tròn. Thì bây giờ mình sẽ nhấp đằng trước nó vào insert này, loop. Ở đây a number có nghĩa là hình tròn cuối cùng mà mình muốn đo. Ở đây mình muốn đo 8 hình tròn đúng không, mình sẽ để là 8 và bắt đầu sẽ là 1. Thì angle ở đây cũng tương tự, mình sẽ nhấp là 45 độ. Đây ạ, mọi người có thể thấy ha, 8 hình tròn, một lần đo là 45 độ, mình sẽ nhận là 45. Ok, sau đó mình sẽ tính toán kết quả cho nó luôn. Circle 2 này, ở đây mình lấy đường kính và bán kính tạo. Ok, và mình sẽ đóng lệnh loop lại ha, end loop này, mình đóng nó lại. Ok, bây giờ mình chạy thử cho mọi người xem nha. Đấy, mình có thể thấy không, nó sẽ lùi lên 60 và đo tiếp.
Ok, nó đo xong rồi thì mình có kết quả này. Đây có kết quả của 8 hình tròn bao gồm đường kính và bán kính theo như yêu cầu của mình. Ok, thì bây giờ mình sẽ đo một hướng nữa, phía bên này, phía bề mặt này ha. Thì cách làm như sau. Tương tự, trước tiên là mình phải di chuyển kim lên vị trí cao đã với lệnh Ctrl M tạo ra một lệnh tự động. Sau đó mình sẽ quay kim qua góc mình cần đo. Thì hướng lần đo này mình sẽ đo góc kim là A90 và trừ B trừ 90. Đấy. Quật lên. Hướng này là x minus x trừ SM này. Ở đây mình sẽ chọn là x minus và mình đo lùi ra một khoảng thì con hẹn của mình độ dài nó là 240 nên mình chỉnh một khoảng cao hơn một chút là cho 260 đi. Z plus mình cho đây là 50. Motion line ok. Rồi sau đó mình sẽ đo này. Tương tự mình cũng đo một hình tròn làm chuẩn. Và mình sẽ vào đây mình chỉnh những cái thông số mình cần. Ok. Và cách chỉnh như thế nào mình cũng có làm một video trước đó, mọi người có thể xem lại ha, hoặc là bình luận bên dưới mình sẽ hướng dẫn chi tiết hơn cho mọi người. Ok, tiếp tục mình vẫn vào lệnh loop ha. Thì ở đây mình cần là vẽ thêm 3 hình tròn nữa qua hàng ngang. Thì ở đây sẽ nhập là 3 này. Và hướng này nó đây là hướng y dương nên mình sẽ nhập nó là 28 theo cái độ khoảng cách mà bản vẽ nó yêu cầu. Đây mọi người có thể thấy 3.3 x 28 này. Rồi bấm ok. Tương tự mình tính kết quả cho nó ha. Rồi mình end loop này. Rồi thì bây giờ mình vẽ hình tròn dưới này như thế nào, mình vẽ như nào đây. Mình sẽ cũng sử dụng loop luôn mà là gọi là loop trồng loop. Mình sẽ bấm ở trên phía trên này, đằng phía trên của cái lệnh loop mà mình vừa tạo ra. Tiếp tục vào loop. Mình nhầm, gọi là lệnh loop chứ không phải loop end. Loop pin này. Đấy. Đây mình sẽ nhập là 2. Có nghĩa là nó đo xong sẽ luồn xuống. Và hướng này sẽ là trừ 28. Là trục Z nó đang hướng xuống, phải là trừ 28 đúng không? Ok. Sau đó mình cũng end loop này. Rồi. Bây giờ mình cần chạy lại thử nha. Ok, nó chạy đến hồng. Ok rồi. Nãy mình để nhầm. Cái lệnh này phải là số 4 mới đúng thì nó mới chạy hết. Ok, thì nó đã hoàn thành xong. Mọi người thấy kết quả đầy đủ ở đây ha. Thì lệnh loop này nó sẽ giúp mình đo nhanh hơn và chương trình ngắn gọn hơn, nhưng tùy theo trường hợp thôi. Sẽ có trường hợp mà nó sẽ hiệu quả hơn lệnh pattern và ngược lại, lệnh pattern sẽ hiệu quả hơn chương trình này ha. Ok, video mình tạm dừng ở đây. Hy vọng mọi người cảm thấy hay. Cảm ơn mọi người.